bìa tây tạ chợ phụ ông lê ban của cô nói nó cứ công đại con trò ba co đại con trò là thịt bị chia thập tay này không bật tây Hồng Kông này nó vinh bà này không thì Hồng Kông cứ ban thưa ca bàn to bà bọc luôn bàn tay luôn ba mình chặt hà cứ luôn nâng miền này là nâng túc ở miền ca sao to pi rót tháp pi ba pe căng chấm po ca ta ở đó sắp tới phép nông ca bóc sau đây sẽ đấy cái đôi chia ca công cầm lót này ca chưa rớt pe cầm phép đây làm ớt pi và hay ở với đây bộ quạt phơi nó cứ hai đạp bạn để bọt chặt trong bây giờ miền plieng dạng na cái đó có bộ quạt phơi phơi nằm bây trôi ca to ba hay ca to ba là bọc quạt nó bộ quạt hai bờ mình miền ca sao top để dạp pe một hai tế bộ quạt nòng miền bị thi xa nông ca phơi ở với xem tiết nằm bây rồi mình sắp tới phép nông ca bọt sau hai ca phơi để bọc bộ quạt cứ con té tiêm mình ca bọt sau đây sẽ tại phần nộp hay với đây ca sao top cứ là được non được thị trường Hồng Kông này đâu vẫn cứ bàn tranh màu trôi ca sầm bột bố đây không bánh hà nít phần té bộ con này để tiêm tia tha đời xa tại ca bác sao cứ ca tha ở bên sợi phiệp tế ở bên sợi phiệp bình lên tế đời xa tại ca chưa rớt pe cái chân sầm bát ra cho mua cứ sẽ tại miền ca sầm đất sầm nắng pi thị trường pe căng để cho nên hỏi tới bàn chỉ bộ quát tranh mà to ba hay ca to ba bộ con nước cứ quát nó mình to rồi hốt đó sợi phiệp bình tới bàn nè thị trường Hồng Kông được tu squat ha bất chỉ miền sợi phiệp mến tới bộ quát bàn mình chụp ព័ត៌មានអន្តរជាតិចុងក្រោយសម្រាប់កម្មវិធីរបស់យើងគឺ